Xin các bạn, hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái sản phẩm sẽ biến vòi nước bình thường của các bạn trở thành một cái vòi nước thông minh và tiết kiệm nước hơn. Và đây là một sản phẩm của Xiaomi. Không nói nhiều, bây giờ mình sẽ mở hộp cho anh em xem con này nó có cái gì luôn nha. Này, đây là nguyên một bộ của nó đây. Sản phẩm này thì mình lấy trên Banggood.com á. Hiện tại trên Banggood nó đang có cái chương trình là siêu sale mùa hè, thì con này đang được giảm giá khá là sâu. Giá con này khi mà quy ra tiền Việt là 330.000 cho một sản phẩm như thế này. Mình thấy giá cũng khá là hợp lý với cái tính năng của nó. Ok, vậy sản phẩm của chúng ta sẽ có một cái này chúng ta sẽ gắn trực tiếp vào trong cái vòi nước của các bạn đấy. Ở trên đây là thông số của nó này. Phía trên này là lỗ nước vô này, phía dưới này là lỗ nước ra. Phần này chúng ta sẽ có hai phần cảm biến. Đây, cảm biến ở phía dưới và cảm biến ở bên hông. Bên này các bạn sẽ có thêm một cái lỗ sạc USB, và con này sử dụng pin nha. Pin này chúng ta sẽ sạc thông qua cổng USB. Ok em nào. Lâu lâu các bạn sẽ nghe được một tiếng cạch cạch ở phía trong. Đó là cái con relay phía trong này nè. Nó đóng lại, nó cảm biến nhận được, relay đóng lại để cho nước chảy ra ấy. Nên cho các bạn nghe lại nha. Mình nghĩ là con này nó sẽ có hai chế độ luôn đấy các bạn. Thì ở phần hai cảm biến này thì khác nhau nha. Con này thì các bạn đưa tay vào. Khi bạn đưa tay vào giữ này á, thì nước nó sẽ tiếp tục chảy, các bạn buông ra thì nước sẽ đóng. Còn ở phần trên này thì nó sẽ giống như công tắc gì đó. Bạn đưa một lần là nước chảy ra, đưa thêm một lần nữa là nước đóng lại. Nó giống như vậy ha. Và phần phụ kiện của con này chúng ta sẽ có rất nhiều chuẩn kết nối luôn. M22, M20 rồi 1/2. Rồi, các bạn sẽ có một phiếu hướng dẫn sử dụng ở đây. Rất tiếc là chỉ toàn là tiếng Trung thôi em ạ, vẫn chưa có phần tiếng Anh. Đây là toàn bộ sản phẩm của chúng ta đây. Ở đây thì anh em sẽ có được 3 cái nắp kết nối với cái vòi này, 3 cái bên ngoài, và anh em sẽ được thêm 3 cái bên trong. Đấy, được thêm 3 miếng lọc và một cái dụng cụ dùng để siết cái nắp này, cũng như là tháo cái nắp này ra với cái bộ phận này nha. Thì cái này nó sử dụng như sau đây anh em ạ. Ví dụ như là anh em cắm vô đây nha. Đây, cắm vào. Khi bạn cắm vào thì các bạn sẽ không thể rút ra được nha. Bạn sẽ sử dụng cái này, chúng ta chèn nó vào đây và cài lên. Rồi, mình bật sáng xuống. Phải là ra. Rồi, mọi thứ nó đơn giản như vậy thôi. Và cái phần vòi này thì các bạn sẽ sử dụng xem là cái nào là phù hợp với nhất cái vòi của các bạn nhé. Rồi chúng ta sẽ gắn cái màng lọc trên này. Đây. Đó. Phần này nó có thêm một cái chức năng nữa. Cái phần này dùng để dặn này. Rồi bây giờ mình sẽ đi gắn vào cái vòi nước nhà mình nhé, để xem con này hoạt động như thế nào. Ok, let's go. Anh em sẽ tháo cái phần này ra nha. Ba cái này các bạn ướm vào, cái nào vừa thì bạn nhận vô luôn.